Cũng chào tất cả anh chị em bà con cộng đồng mạng trong và ngoài nước hết nha bà con anh chị em. Hôm nay mình ngồi đây mình tâm sự ngắn thôi nha bà con. Bà con ơi, tại vì lớn tuổi rồi mà mình đam mê mình làm YouTube nha bà con. Làm biết rằng mình làm không có bằng ai, không có lợi ai hết á, nhưng mà mình lớn tuổi rồi mình đâu có đi cày nổi như mấy em nhỏ. Mấy em nhỏ thì kinh doanh, nó muốn làm ăn càng ngày phát triển, ta đi tỉnh này tỉnh kia tỉnh nọ, tôi quay những tin sốt, những cái tin hot, nhảy cầu hay là những chết chóc rồi sông suối gì đó, hay là hoặc là người ta có tiền từ thiện thì người ta đi quay những người dân tộc, những người nghèo trên núi trên đồ để người ta ủng hộ giúp đỡ người bệnh hoạn nghèo khổ không tiền không bạc. Đó, thì ta đi cái thi nửa tháng một tuần gì mấy người ta mới về một lần. Ta ăn uống ngoài đường ngoài xá, ta ngủ nhà trọ rồi vậy bà con. Ta làm để lấy kinh doanh ngàn tiến bộ mà. Còn mình lớn tuổi rồi mình cũng đâu có ham làm giàu làm khó gì, nhưng mà đam mê mình làm thôi bà con, đam mê. Chứ hơn nữa cái nghề tổ của mình không có bỏ được, mình đam mê quá nghề tổ thì tổ nghiệp còn cho mình ca được, nhưng mình ca lớn tuổi rồi ca nó cũng bình thường thôi, mà còn hơi thì còn ca bà con. Thì đờn thì cũng học lớn qua người này cái chút đỉnh người mới, chứ cũng không thầy bà gì, mình cũng múa điều qua mắt thợ thôi. Thì bởi vậy mấy ông thầy đờn có nghe cũng thông cảm cho mình nha. Mình đờn làm YouTube chứ mình không có gì đờn mướn lần gì nha, mình cũng phải là thầy bà, cũng múa điều qua mắt thợ. Đam mê quá thì làm vậy thôi, làm đại rồi mình tải lên YouTube. Đam mê YouTube mình phải tải clip mà con, không làm thì thôi, mà leo lên lưng cọp thì phải leo luôn, nhảy xuống là cọp ăn á bà con. Leo lên thì mình cứ làm, đàn hay đàn dở, hát hay hát dở thì mình cũng làm clip. Đã nói làm là phải tải clip, chứ bà con nói vậy mà cũng tải lên. Không tải lấy clip đâu tải, để mình làm cũng như cây nhà lá vườn, cây nhà lá rừng như vậy đó bà con. Hôm nay mình đừng xôm đi mấy bậy bắt cho bà con nghe ha. Để nó có như làm như bà con ăn, chứ mình cũng thầy bà thầy thợ gì nhé.
Mình cũng đợi mấy bài xôm xôm cho bà con nghe ha. Giờ mình cũng chào tạm biệt bà con. Bà con ơi, dài quá nghe cũng ngán bà con. Mà ít quá thì nghe không có đã, không có dễ xét. Nghe thì dễ xét thì bà con có hay có dở diện đừng chơi tội nghiệp mình. Mấy anh thầy đờn ơi, mình cũng làm YouTube nhưng mấy anh thầy đờn cũng đừng có thông cảm bỏ qua, đừng nói gì hết không. Mình đam mê mình làm vậy thôi. Kênh mình yếu xìu yếu lắm, mà đam mê làm vậy thôi chứ bà con ơi. Bà con thương tình bây giờ ai chưa đăng ký thì nhớ đăng ký ủng hộ kênh mình, giúp đỡ mình để mình có động lực bà con. Mình thấy cái video nhiều người coi, nhiều người đăng ký mình mừng lắm, thì mà đỡ vậy mình mới cố gắng mình làm. Còn nhiều khi chán nản bà con, lỡ leo lưng cọp rồi mình đâu có ngã xuống được bà con, ngã xuống cọp nó ăn rồi cũng chết nữa. Bởi vậy bà con thông cảm thương mình ha. Thôi mình tạm dừng video này, mình chúc tất cả bà con anh chị em cộng đồng mạng lúc nào cũng vui tươi và khỏe mạnh hết nha. Mạnh khỏe là quan trọng bà con ơi. Vui vẻ là ngày nào cũng công việc làm ăn mình được suôn sẻ nha bà con. Để có khi thời gian nghe đàn rồi giải xét không, nhiều đàn không hay mình cũng nghe nó giải xét đỡ buồn nha bà con. Chào tạm biệt bà con nhé.